Bị phát tán clip nóng, nhiều cô gái trẻ, nhiều nữ sinh trong độ tuổi đến trường đã rơi vào khủng hoảng tâm lý trầm trọng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Xấu hổ, mặc cảm, tự ti, họ sợ hãi dư luận và những gạch đá từ mạng xã hội, mang trong mình cảm giác tội lỗi tột cùng, rồi từ đó đã tìm đến kết cục bi thương nhất là cái chết. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Một hot girl nổi tiếng tên T.A mới đây đã vướng phải scandal lộ clip sex, khắp mạng xã hội đều bàn tán về cô gái này. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đáp lại mọi ý kiến tốt xấu từ cư dân mạng, cô gái T.A chỉ âm thầm bấm like những comment động viên mình, ngoài ra không hề giải thích hay thể hiện điều gì. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cũng rơi vào tình huống tương tự như T.A, trước đây đã có nhiều cô gái, nữ sinh rất trẻ tuổi bỗng nổi tiếng trên Facebook vì bị đăng tải clip nóng, hoặc bị ghép hình, tung thông tin về câu chuyện lộ clip nóng. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những cô gái ấy đã rơi vào trạng thái khủng hoảng tinh thần, cuối cùng đã chọn một kết cục bi thương là cái chết. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Điểm chung giữa những sự việc thương tâm trên chính là nạn nhân phải chịu áp lực quá khủng khiếp từ dư luận, đặc biệt là từ mạng xã hội. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những cư dân mạng thiếu trách nhiệm với những thông tin chia sẻ, những lời bình luận đã vô tình tiếp thêm nỗi đau cho nạn nhân và để lại những hậu quả khôn lường. Nữ sinh 15 tuổi ở Đồng Nai uống thuốc tự tử do bị bạn trai tung clip sex lên mạng vào khoảng tháng 6 năm 2015. Dư luận đã vô cùng xót xa trước sự việc một nữ sinh sinh năm 2000 ở Đồng Nai uống thuốc độc tự tử vì bị bạn trai tung clip sex lên mạng xã hội. Theo đó, nạn nhân là MNTAT, sinh năm 2000, ngụ huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai. Chiều ngày 18 tháng 6 năm 2015, MT, tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được người nhà phát hiện uống thuốc trừ sâu tự tử liền đưa đi bệnh viện cấp cứu. Tuy nhiên, do không cứu chữa được nên bệnh viện đã trả em về và đến tối ngày 19 tháng 6 em đã tử vong. Nữ sinh T, bên trái, tự tử do bị bạn trai phát tán clip nóng. Nguyên nhân khiến nữ sinh này chết tức tưởi là do bị bạn trai Phạm Đình Lộc, sinh năm 1993, ngụ cùng xã, tung clip ân ái lên mạng và bị cộng đồng mạng xỉ vả thậm tệ khiến cô gái trẻ bị khủng hoảng tâm lý trầm trọng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước lúc qua đời, T mượn điện thoại để ghi âm lại lời sau cùng. T nói lý do vì bạn trai đăng clip nên không chịu nổi và xin lỗi bố mẹ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngày 25 tháng 6 năm 2015, Công an huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phạm Tấn Lộc để điều tra về hành vi giao cấu với trẻ em. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đồng thời cơ quan điều tra cũng củng cố hồ sơ để xử lý Phạm Tấn Lộc về hành vi tung clip nóng lên mạng và làm nhục người khác. Tại nghị trường Quốc hội vào tháng 6 năm đó, bà Nguyễn Thanh Hải, Phó chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cũng đã đưa câu chuyện đau lòng này khi thảo luận về dự thảo luật an toàn thông tin. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đại biểu Thanh Hải nói về các vấn đề bảo vệ thông tin cá nhân trên mạng quy định chưa thực sự đầy đủ, cũng như chưa bao quát hết. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có thể nói việc này gây tác động rất mạnh đến tâm lý của nữ sinh. Kết quả như ta đã biết rất đau lòng là nữ sinh đã quyên sinh. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có một câu nói của nữ sinh trong thời gian 3 ngày chạy chữa cho em tại bệnh viện và làm cho tôi hết sức suy nghĩ, đó là xin cộng đồng mạng hãy tha cho cháu. Đại biểu bày tỏ, cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Nữ sinh ở Nghệ An tự tử dưới ao sau khi bị lộ clip hôn bạn trai trong lớp học ngày 11 tháng 3 năm 2018. Vụ việc nữ sinh H. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. T. L. Học sinh lớp 11, trường Trung học phổ thông Nguyễn Đức Mậu, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, tự tử dưới ao trong nhà, để lại bức thư với nội dung "Con xin lỗi bố mẹ" đã khiến dư luận cả nước xôn xao. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nguyên nhân dẫn đến cái chết đau lòng của L được cho là vì đoạn clip ghi lại cảnh em và một bạn trai trong lớp hôn nhau bị lan truyền trên mạng xã hội. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, trong số đó có những fanpage, trang thông tin đã đăng tải clip của L mà không hề che mặt, khiến nữ sinh bị nhận rất nhiều ý kiến miệt thị, chê bai. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Clip ghi lại cảnh nữ sinh L hôn bạn trai bị phát tán trên mạng xã hội. Theo giáo viên chủ nhiệm của L, nữ sinh này là một học sinh ngoan ngoãn, học tốt nhất lớp. Cái chết của L khiến gia đình và bạn bè hết sức bất ngờ, đau đớn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nữ sinh Hà Nội tự tử vì bị bạn cùng lớp ghép vào ảnh một cô gái ăn mặc hở hang. Vụ việc đau lòng trên xảy ra vào tháng 6 năm 2013. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo đó, trong một buổi đi học thêm, nữ N, T, C, L, sinh năm 1995, mới tốt nghiệp lớp 12 trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng, Thạch Thất, Hà Nội, bị bạn cùng lớp ghép ảnh chân dung vào tấm ảnh quảng cáo một cô gái mặc áo rộng cổ rồi tung lên mạng xã hội Facebook. Bức ảnh ghép nói trên khiến L bị bạn bè bình luận trêu đùa. Cô gái xấu hổ, yêu cầu các bạn gỡ ảnh không được, thậm chí đã dò ống thuốc diệt cỏ nhưng các bạn vẫn thích thức về nhà. 50. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đã uống thuốc diệt cỏ tự vẫn. Gia đình phát hiện và đưa em đi cấp cứu, tuy nhiên do lượng thuốc em uống quá nhiều, em đã tử vong vài ngày sau đó. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bà nội bên di ảnh của nữ sinh L. Nữ sinh đòi tự tử sau thông tin thất thiệt cưỡng hiếp bạn trai đến tử vong bị tung lên Facebook khoảng tháng 7 năm 2017. Nhiều trang mạng xã hội đăng tải thông tin Công an huyện Tánh Linh, Bình Thuận bắt giữ hai cô gái 19 và 20 tuổi vì hiếp dâm làm anh Phan Minh V, 25 tuổi ngụ xã Huy Khiên, huyện Tánh Linh, tử vong. Tuy nhiên, theo lãnh đạo Công an huyện Tánh Linh, thông tin trên là hoàn toàn sai sự thật. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hình ảnh hai cô gái bị đồn thổi hiếp dâm nam thanh niên đến tử vong. Theo tìm hiểu, hai cô gái bị vu oan trong sự việc trên là Hồ Thị Phương Nhật, 20 tuổi, ngụ phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai. Người còn lại tên Hạnh. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai cô gái này đều xác nhận không hề quen biết nạn nhân Phan Minh V. Bị vu khống thông tin thất thiệt, cuộc sống của hai cô gái trẻ đã bị đảo lộn. Nhiều cư dân mạng không xác minh sự việc, do đó đã bình luận miệt thị họ thậm tệ. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ ngày thông tin được lan truyền trên mạng, Nhật không ra khỏi nhà và không muốn tiếp xúc với ai. Còn Hạnh, cô gái này đang trong thời gian ôn thi cho kỳ thi ở trường cao đẳng. Thông tin bị đặt khiến cô mệt mỏi, không tập trung được vào việc học. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thậm chí theo cơ quan chức năng, một trong hai người còn có ý định tự tử. Theo quy định tại Điều 5 Nghị định số 72/2013 NĐ-CT ngày 15 tháng 7 năm 2013 của Chính phủ về quản lý, cung cấp, sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng, hành vi tung tin thất thiệt, sai sự thật trên mạng xã hội, gây hoang mang dư luận, xâm hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân, tổ chức khác là hành vi vi phạm pháp luật. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tùy theo tính chất, mức độ vi phạm, sẽ bị xử lý vi phạm hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự. Theo đó, người nào thực hiện hành vi đưa lên mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng Internet những thông tin trái với quy định của pháp luật, nếu không thuộc trường hợp quy định tại Điều 88, tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, và Điều 253 của Bộ luật này, tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy, và hành vi này xâm phạm lợi ích của cơ quan, tổ chức, cá nhân, xâm phạm trật tự, an toàn xã hội gây hậu quả nghiêm trọng thì có thể bị phạt tù từ 6 tháng đến 7 năm. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 20 triệu đến 200 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.